Chào mừng các bạn trở lại với CGC, những video về ngành hàng không. Ở các video trước, chúng ta đã nói về tiếp viên hay tiếp tay, 4 vụ án tiếp viên hàng không nước ngoài bị bắt giữ vì tiếp tay cho tội phạm. Chúng ta cũng đã nói về 10 bí mật về an toàn trên máy bay, các hãng hàng không đang giấu bạn. Nếu chưa xem, mời các bạn truy cập kênh Huyền Bí KHB để xem lại. Trong video hôm nay, chúng tôi xin chia sẻ tiếp về 11 bí mật thú vị về chuyến bay tiếp viên hàng không đang cố giữ bí mật. Một, Thái tử và hoàng tử Anh Quốc không được đi cùng một chuyến bay. Hoàng tử William và cha mình, Thái tử Charles, sẽ không bao giờ đi cùng một chuyến bay với nhau. Khi còn sống và đang tại vị, nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị đã ra lệnh như thế. Cháu trai bà, Thái tử Charles và hoàng tử William không được đi cùng một chuyến bay. Đơn giản là bà không muốn cả hai người thừa kế của mình để không may tử nạn nếu chẳng may tai nạn xảy ra. 2. Chuyến bay ngắn nhất thế giới chỉ kéo dài 2 phút. Chuyến bay từ Westray đến Papa Westray tại quần đảo Orkney, phía bắc Scotland là chuyến bay thương mại ngắn nhất của đất. Vé khứ hồi cũng chỉ có giá là 63 đô. 3. Máy bay thường chở theo xác chết. Có nhiều loại hàng hóa được chuyên chở trên các chuyến bay thương mại. Một trong số đó là loại hàng HR, viết tắt của Human Remains, tức là thi hài người chết. Có những người chẳng may qua đời ở nơi đất khách quê người, họ sẽ được đặt trong các chiếc hộp bằng gỗ để đưa về quê nhà, và bạn sẽ không thể nào biết được bên trong có gì, trừ phi cái hộp có hình dáng đặc biệt. Nếu bạn nghe thấy phi công nói về loại hàng HR qua radio khi đang bay, điều đó có nghĩa là đang có thi thể của một ai đó trong khoang hàng hóa. Tuy nhiên, một số hãng máy bay thì không có khoang hàng hóa nên không thể chở được thi thể người chết. 4. Người quyền lực nhất trong máy bay. Một khi cánh cửa máy bay đóng lại và cất cánh, cơ trưởng là người có quyền lực cao nhất trong máy bay. Người này có thể bắt giữ, đưa ra hình phạt đối với bất kỳ hành khách nào ngang bướng. 5. Phi công cũng có lúc ngủ gật. Các phi công đều được bố trí thời gian thay nhau nghỉ ngơi trong những chuyến bay dài. Tuy nhiên, trên thực tế, kể cả đang trong lúc thực hiện nhiệm vụ, họ cũng vô tình ngủ gật. 6. Khi động cơ bị hỏng, bất cứ hành khách nào cũng đều lo sợ rằng các động cơ máy bay sẽ bị hỏng. Tuy nhiên, các loại máy bay hiện đại đều được chuẩn bị sẵn sàng cho sự cố này. Hơn nữa, các chặng bay được thiết kế với tính toán rằng nếu một động cơ bị hỏng, máy bay vẫn có thể bay tới sân bay gần nhất bằng động cơ còn lại. 7. Chỗ ngồi nào tốt nhất trên máy bay? Để có một chuyến đi thoải mái, suôn sẻ, bạn hãy ngồi gần cánh máy bay. Những ghế ở đuôi máy bay sẽ rất tệ bởi nó là nơi sóc nhất. Bạn phải biết rằng máy bay cũng giống như cái bập bênh, phần giữa sẽ không di chuyển nhiều so với các phần còn lại của máy bay. Luồng không khí có xu hướng di chuyển từ mũi tới đuôi máy bay. Do đó, không khí trong lành thường tụ ở phần đầu, trong khi luồng không khí nóng nhất thường tập trung ở đuôi máy bay. Tuy nhiên, như chúng tôi đã nói ở phần trước, chỗ ngồi thoải mái nhất lại không phải là chỗ ngồi an toàn nhất, mà chỗ ngồi an toàn nhất trên máy bay lại chính là ở các ghế ở phần đuôi máy bay. 8. Tiếp viên vẫn có thể dùng điện thoại. Việc cấm sử dụng các thiết bị di động khi máy bay cất cánh chỉ dành cho hành khách. Các tiếp viên hàng không là một ngoại lệ. Một độc giả giấu tên cho biết, em gái tôi là một tiếp viên hàng không. Sau khi nhắc nhở các quy tắc an toàn bay cho hành khách, nó vào phòng dành cho tiếp viên và bắt đầu nhắn tin. 9. Chăn và gối trên máy bay là những thứ rất bẩn. Chăn và gối phục vụ trên các chuyến bay rất bẩn. Chúng chỉ được giặt một lần và tái sử dụng trong tất cả hành trình của ngày hôm đó. 10. Máy bay có thể dự báo thời tiết. Đường khói màu trắng do máy bay để lại trên bầu trời có thể được sử dụng để dự báo thời tiết. Vệt khói trắng mà máy bay tạo ra thường là do hơi nước. Nếu là vệt mỏng, không kéo dài ở đuôi, là do không khí có độ ẩm thấp và thời tiết bình thường. Nếu là vệt dày, phần đuôi kéo dài hơn, có thể là biểu hiện ban đầu của một cơn bão. 11. Khi máy bay gặp bão, không khó để theo dõi được hình ảnh chiếc máy bay trong tình trạng thời tiết xấu như giữa cơn bão lớn. Điều này có vẻ kinh hoàng, song hành khách nên biết rằng máy bay không dễ dàng bị ấp ngửa như một con bài, hay quay tròn như bị hút vào vòi rồng và rơi tự do từ trên xuống, bởi chiếc máy bay được thiết kế để chịu được một lượng đáng kể sự khắc nghiệt của thời tiết. Theo các số liệu thống kê, rất nhiều máy bay bị sét đánh hàng năm, nhưng hiện tượng này thường không xảy ra hậu quả nguy hiểm nào, vì các máy bay hiện đại có lớp vỏ đặc biệt giúp bảo vệ khỏi tác hại của sét. Do đó, dù ở tình trạng thời tiết xấu thì máy bay cũng sẽ không rơi như những gì chúng ta thấy trên phim hay nghe đồn thổi. Chúng tôi còn rất nhiều video hấp dẫn về hàng không, cũng như các chủ đề khác. Các bạn hãy đăng ký kênh và bật chuông để đón xem nhé. Cảm ơn các bạn, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Tạm biệt và hẹn gặp lại sớm nhất.